Hiện tại mình cũng đang thử nghiệm thôi, cũng có lần ăn được, có lần cũng chưa ăn được. Ok, miếng cuối cùng nha mọi người. Miếng thứ 50. Mình cắt bánh phở để mình chuẩn bị mình trần bánh cho mọi người ăn này. Xin kính chào quý cô chú anh chị và các bạn, chào mừng mọi người quay trở lại với Cô Việt Tokyo. Hôm nay thì nhà mình sẽ tổ chức một buổi tiệc nhỏ mời các bạn ngày xưa làm cùng công ty Sakura với mình. Hôm nay thì có sự kiện bắn pháo hoa ở gần nhà mình nên nhà mình sẽ nấu một số món Việt mời các bạn ấy qua nhà mình ăn rồi đi ra ngoài bờ sông xem pháo hoa. Hiện tại bây giờ là buổi sáng, mình đang chuẩn bị món phở. Bây giờ mình đang hầm xương nha. Đây, mình đang hầm xương rồi. Giờ nhà mình sẽ đi ra ngoài chợ để mua thêm một số đồ ăn nữa. Lát nữa mình sẽ quay lại mình nấu phở như thế nào cho mọi người xem nhé. Đây là xương bò Wagyu vợ mình mua, có giá là 200.000, gần 200.000 một ký. Chỗ này khoảng 1 ký này. Là mình sẽ nấu cho 6 người ăn. Bây giờ mình sẽ nướng trước thôi. Nướng khoảng 10 phút. Sau khi mình nướng xong á, thì nhìn nó sẽ như thế này. Nướng lên thì nó sẽ thơm hơn này, để cái nước dùng của mình nhìn nó cũng sẽ đẹp hơn đó. Hiện tại đang vẫn nổi bọt nên là mình sẽ vớt cái bọt này đi nhé. Và bây giờ thì nước nó bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ cho nhiệt đậu nó thấp lại một xíu để cho nó sôi từ từ đó, để nó xương nó nhừ. Và mình sẽ giữ như vậy trong khoảng 3-4 tiếng gì đó. Hiện tại bây giờ thì mình ăn trưa xong nên mình sẽ bắt đầu chuẩn bị làm bánh phở rồi chuẩn bị nấu món phở. Và mình sẽ tự làm bánh phở tươi nha. Đây thì hôm nay mình sẽ tự làm bánh phở tươi. Mình sẽ dùng gạo này mua gạo khô của Ấn Độ này, rồi mình sẽ dùng thêm bột năng và một chút bột gạo tươi nữa, và một chút bột gạo người ta xay sẵn rồi đó. Nhưng gạo này bây giờ mình sẽ xay ra này. Rồi xương thì mình đang hầm sẵn này rồi, mình cứ vậy mình hầm mình để đây thôi. Bây giờ mình sẽ đi xay gạo để mình tráng bánh nhá. Thì hiện tại thì mình sẽ dùng 200 gram gạo này, rồi thêm hôm nay mình sẽ cho 70 gram bột năng và thêm 50 gram bột gạo nữa. Mình sẽ trộn với khoảng 400 ml nước và mình sẽ thử nghiệm nha. Giới thiệu với mọi người, đây là giò thủ hôm qua mình tự làm nha, để bữa nay cũng cho mọi người ăn luôn. Vì cũng lâu, cái này cũng là một cái món khá là quen thuộc của người Việt mình nha. Bây giờ mình sẽ cho gạo vào cái máy xay sinh tố này để mình xay nha. Thì mình sẽ chia làm 2 lần bởi vì cái máy nhà mình nó hơi nhỏ. Mỗi lần mình sẽ cho thêm 150 ml nước. Ok, tầm nhiêu đây, mình sẽ xay trước nha. Bây giờ mình sẽ cân thêm bột năng nhé. Mình hồi nãy mình có nói là tầm 70 gram bột năng này. Ok. Sau đấy thì mình sẽ cân thêm khoảng 50 gram bột gạo này thì nó sẽ thành khoảng 120 gram tổng cộng cả hai cái này. Okay. Mình sẽ đánh cái bột này lên trước này nha. 120g bột hỗn hợp này mình sẽ cho tầm khoảng 200 ml nước vào nhá. Mình sẽ trộn đều lên trước. Mình cần cho bột năng vào để cho nó tạo cái độ dẻo của bánh phở, độ dai á. Nếu không có bột năng thì hiện tại mình vẫn chưa biết cách làm bằng cái gạo mà không có kiểu như xay gạo không á. Mình vẫn chưa thể làm bằng cách đó được nên mình buộc phải cho bột năng vào để làm thôi. Sau này khi mà mình chỉnh được hoặc là mình tìm được đúng loại gạo thì có thể mình sẽ không cần bột năng. Những lần trước khi mà làm mà mình không cho bột năng vào á, thì có lần đầu tiên mình làm á thì kiểu như nó không có độ kết dính á. Hiện tại mình mới xay cái mè bột đầu tiên xong thì mình xay bằng máy xay sinh tố này thì mình cảm thấy nó không được mịn hoàn toàn đâu, nên là mình cần phải lọc qua nhé. Cái lưới lọc này của mình nó cũng không có quá là
dày á, nên là lọc thì nó chỉ được sơ qua vậy thôi chứ không có hoàn toàn lọc được hết cái như mọi người nhìn kỹ thì nó vẫn còn những cái hạt nó li ti á. Cái này thì khi mà trần bánh khi mà mình tráng bánh á thì nó sẽ còn một tí, mình phải tráng nó lâu hơn một chút thì nó mới chín được. Tại mình đang xay cái phần bột còn lại nhá, thì nó cũng sắp xong rồi. Có một số anh chị hướng dẫn thì sẽ là mình cho một chút đá vào để cho nó đỡ nóng á, nhưng mà mình làm với số lượng nhỏ nên là mình nghĩ nó cũng không cần thiết lắm á. Bây giờ mình sẽ đổ cái phần bột còn lại này qua cái mẻ bột chung này nha. Rồi sau đó trước tiên mình sẽ cho cái phần bột này vào đây. Cái bột mà xay bằng gạo tươi á, thì mình cảm thấy nó thơm hơn một chút, nó có phần thơm hơn đó. Đây là cái hỗn hợp bột mà mình đã pha chế nha. Mình sẽ quấy nó lên như thế này. Mình sẽ giữ nguyên cái bột này tầm để cho nó lắng tầm 30 phút. Sau đó mình sẽ múc cái phần nước trắng nó nổi lên trên á, mình sẽ thay thế một phần nước tương đương bù lại để cái lắng bột như này thì những cái bọt như này, bột khí như này nó sẽ nổi hết lên nha. Trước khi mà mình tráng bánh á, mình cần để cho cái bọt khí này nó nổi hết lên này. Mình cũng đã ngâm được khoảng hơn 30 phút rồi, để bột nó lắng ấy, được hơn 30 phút rồi. Bây giờ mình sẽ vớt cái lớp nước này đi, mình thay bằng một cái lớp nước mới rồi mình bắt đầu mình tráng bánh nhá. Thì để mà tráng bánh á, thì mình đã chuẩn bị một cái nồi nước mình đang đun sôi đây rồi. Mình bọc một cái lớp vải như này. Cái này là bộ dụng cụ để tráng bánh cuốn ở Việt Nam mình nhá. Thì nó có cái vòng kiềm này để làm cho cái lớp vải này nó căng á. Mình sẽ dùng cái bộ này để mình tráng bánh phở. Hiện tại thì mình cũng đang phải lên xương nha, bởi vì cái xương này khá là to nên mình cứ để nó hầm vậy thôi, mình mới thay qua cái nồi đó. Nên mình sẽ bắt đầu mình tráng bánh nha. Mình sẽ tráng bánh nha. Trước tiên mình sẽ múc cái lớp nước này lên trước. Ok, mình sẽ bù lại 150ml nước nha. Và bây giờ mình quấy nó nhẹ nhàng thôi nha, nếu không nó sẽ tạo bọt ở bên trong á. Thì mỗi lần trước khi mà mình tráng thì mình sẽ quấy nó nhẹ nhàng như thế này. Bây giờ mình đã tráng bánh gần hết rồi nha, còn khoảng 2 lần nữa thôi. Tại vì gần 4 giờ chiều rồi, hơn 1 tiếng rưỡi đồng hồ này. Đây, những mẻ bánh sau cùng này. Mình có thể nhìn thấy so nó ok hơn. Sẵn bột nhiều này.
Ok, chào chú. Cái lấy gì? Ok. Đây đã là miếng cuối cùng rồi. Sau 1 tiếng 40 phút, tôi trung bình 2 phút được một cái thì 100 phút, 50 cái, 50 miếng đây. Nghĩ chắc chỗ này thì đủ cho 6 người ăn nha. Ok. Seiko. Ok, miếng cuối cùng nha mọi người. Miếng thứ 50. Hơi nhỏ nhắn xinh xắn nha. Thơm lắm. Này nó hơi mỏng, dính vào nhau, cái không hơi mỏng. Và mình thích cái bánh phở của mình nó mỏng như này cơ. Mấy cái nhiều cái nó hơi dày ấy. Nhưng mà mỏng quá nhiều khi hơi khó làm. Đây là thành quả sau 1 tiếng trần bánh của mình, 1 tiếng 40 phút. Được khoảng cỡ tầm 50 miếng. Lát nữa mình sẽ thử xem là ăn nó như thế nào nha. Hiện tại mọi người đã tới đây là một căn nhà, thì mình sẽ ăn phở này. Mình sẽ cần phải ninh cái cha gia vị ở đây trước. Hiện tại thì cái nồi nước của mình nó như thế này rồi. Cái gia vị này mình đã chuẩn bị trước rồi, giờ mình cho vào, giờ mình sẽ pha chế nước dùng nữa là xong rồi. Mình sẽ bánh phở đấy nhé. Ok, giờ mình sẽ lấy cái bịch cái gia vị này ra, mình không cần nữa. Xương này cũng khá là nhừ đây ha. Lát nữa mình phải tra thêm nước vào, giờ mình sẽ cân gia vị. Mọi người cứ để cho nó sôi mạnh lên nha, nó tan. Mình chỉ cần cho nó sôi lại mạnh lên rồi mình mới cho nước mắm nhé. Nước mắm thì mình sẽ cho khoảng 30 này. Mình pha chủ yếu bằng độ mặn của nước mắm nha, chứ mình không có pha bằng độ mặn của muối. Trong video này thì chủ yếu mình giới thiệu về cách làm bánh phở thôi, còn về cái cách nấu nước dùng các thứ thì mình sẽ giới thiệu với mọi người trong một video khác nha. Bây giờ mình sẽ đi xay bánh, chờ nước vào bánh phở. Mình cắt bánh phở để mình chuẩn bị mình trần bánh cho mọi người ăn này. Cái bánh phở này cũng được á, cắt xong cũng cảm giác lần này làm có vẻ được hơn á. Bánh phở này thì mình cắt tay á, nên là bản nó sẽ hơi to so với cái bánh phở bình thường một chút, nhưng mà ăn vậy nó cũng đã lắm. Nếu mọi người thường ăn phở thái tay rồi thì mọi người cũng biết là cái bản nó thường không được đều như thái máy đâu, nhưng mà chắc cũng tùy vào khả năng của người thái á. Mình thái thì nó chưa được đều lắm. Mọi người thấy không, đây là cái bánh phở mình đã thái xong rồi nha.
Bây giờ mình sẽ bỏ vào tô để chiên chan cho mọi người ăn luôn nhé. Bánh phở tươi nào mình mới làm xong, cắt xong nhé. Giờ mình sẽ bắt đầu chan bánh phở vào cho mọi người ăn thôi. Làm phở cho mọi người ăn. Ở dưới đang bắn pháo hoa rồi, nhưng mà tụi mình ăn phở xong sẽ đi xuống dưới xem pháo hoa luôn. Ok, giờ mình sẽ bỏ hành qua đây trước, sau đó sẽ chụp bánh phở, không cần cái thớt này nữa. Trong đây có 4 người, mình sẽ ăn sau. Bánh phở này bánh phở tươi nên mình sẽ không trụng lại nữa, mình sẽ chan luôn. Mặc dù nó sẽ làm nguội tô phở của mình nhá, nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ chan luôn thôi. Nó rời ra tí, nhiều cái nó dính vào nhau. Bây giờ như ngoài quán phở là mình cũng phải tách bánh phở ra đi. Chân thịt bò nha. Thịt bò này, thịt bò Wagyu ngon lắm. Ok, mình sẽ cho ít bò viên vào nữa nhé. Mình sẽ cắt chanh cho mọi người nữa là xong. Để đôi đũa đây tí mình chan mình ăn sau. Okay. Bây giờ mình sẽ chan nước cho 4 tô phở này cho mọi người ăn trước. Trên kênh YouTube nhà anh thì nói một tiếng. Ok, đây là thành quả 5 tô phở nha mọi người. Bé này không ăn hành. 5 tô phở thì mình ăn nhá. Cẩn thận bé nhá. Không sao đâu. Trời. Đây này chỗ Đứng này thấy rõ rồi. Công nhận nó đỡ cái cột điện tàu đùng. wow. Sợ chắn người phía sau không ta? Đứng ở đây, đứng ở đây. Đây đứng chỗ đây này, đứng chỗ đây này. Không biết phía sau có người không? Phía sau có chắn người không? Đẹp quá. Xem tạm thôi, ở đây xem đến là xem tạm thôi. Chỗ này góc này là đẹp rồi. Wow. Nhưng mà năm sau là phải đến tận nơi xem, năm sau cho ăn nào. Nghĩ là nên đến tận nơi.